Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hana đã từng chia sẻ rất là nhiều công thức làm bánh cuốn tráng chảo mềm ngon như tráng hơi. Tuần này, Hana xin chia sẻ thêm một công thức nữa, bánh vừa mềm vừa dai. Đồng thời, Hana cũng chia sẻ cách làm nhân bánh cuốn sao cho thơm ngon, không bị hôi mùi nấm. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Trước tiên, mình sẽ đi chuẩn bị phần nhân. Hana sử dụng 20g nấm mèo khô. Mình sẽ rửa thật sạch, sau đó ngâm mềm và đem đi cắt nhỏ. Hành tây thì mình sẽ sử dụng 100g và cũng cắt hạt lựu nhỏ. Thịt xay thì Hana sử dụng 100g thịt heo. Cho hết phần hành tây cắt lúc nãy vào, trộn đều lên. Mình làm như vậy thì phần nhân rời không bị dính cục lại. Bắt một cái chảo lên bếp, đun nóng 1 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng thì cho vào 1/2 muỗng canh hành tím băm, phi cho hành vàng và thơm. Khi hành vàng và thơm thì cho hết phần nấm mèo cắt lúc nãy vào. Mình xào vài phút. Mình làm như vậy thì phần nấm sẽ thơm và phần nhân sẽ ngon hơn. Sau khoảng 5 phút, cho hết phần nấm này ra ngoài dĩa và để qua một bên. Cho chảo trở lại bếp, đun nóng thêm 1 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng, mình cũng cho 1/2 muỗng canh hành tím băm vào phi thơm. Khi hành vàng và thơm thì cho vào 1 muỗng cà phê nước mắm. Mình làm như vậy thì phần nhân của mình ăn rất là thơm và ngon. Sau đó, cho hết phần hành tây và thịt xay lúc nãy vào, trộn đều lên cho phần thịt này săn lại. Nêm vào 1/4 muỗng cà phê bột nêm gà, 1/2 muỗng cà phê đường cát. Tiếp tục đảo đều và nấu cho tới khi phần thịt chín hoàn toàn. Khi thịt chín thì cho hết phần nấm mèo trở lại, đảo đều thêm ít phút nữa. Nếu cô bác, anh chị và các bạn có ăn tiêu thì mình cho vào một ít tiêu sẽ giúp phần nhân được thơm ngon hơn. Nhân sau khi làm xong mình để cho nguội. Bây giờ mình sẽ chuẩn bị phần bột. Bột gạo Hana sử dụng 105g. Bột năng thì mình dùng 62g. Tinh bột khoai tây 75g. Và tinh bột bắp là 55g. Bột sau khi rây đều lại với nhau thì mình sẽ cho vào từ từ 250ml nước. Phần nước này mình sẽ sử dụng tổng cộng là 450ml, nhưng mà mình chỉ cho vào 1/2, khuấy cho tới khi hỗn hợp bột sọt lại. Thêm vào hỗn hợp bột 2 muỗng canh dầu ăn. Dầu cho vào lúc này sẽ giúp cho bánh được mềm và ngon hơn. Khuấy đều hỗn hợp bột với dầu thật là hòa quyện. Sau khi khuấy đều hỗn hợp bột và dầu thì mình sẽ cho hết phần nước còn lại vào, trộn đều và để qua một bên. Tiếp theo, cho vào son 450ml nước, thêm vào 1/2 muỗng cà phê muối, khuấy đều, đậy nắp lại nấu sôi. Khi nước sôi thì mình sẽ tắt bếp, cho hết phần nước sôi này vào bột
Cô bác anh chị và các bạn đừng cho vào một lần kẻo bột chín, mình đổ bánh không được mỏng. Và mình cũng nhớ khuấy đều thau bột lên trước khi cho nước sôi vào. Mình vừa cho vừa khuấy. Sau khi khuấy xong, mình sẽ lượt bột qua rây để bột được mịn. Và mình bắt đầu đi đổ bánh. Để làm nóng chảo thì cô bác anh chị và các bạn mình sẽ cho một ít nước vào chảo nấu sôi. Khi nước sôi mình đổ hết phần nước này ra ngoài. Để biết chảo đủ độ nóng để đổ bánh hay chưa, mình khuấy đều bột lên. Sau đó cho vào chảo một giọt bột. Nếu thấy bột không bị rớt xuống là chảo đã đủ độ nóng. Lúc này mình mới bắt đầu đi tráng bánh. Phần tráng bánh thì Hana cũng làm giống như mọi lần, là quét một ít dầu ăn vào chảo. Sau đó đặt miếng giấy chống dính lên để thấm đều phần bột thừa lên trên. Trước khi đổ bột vào chảo, cô bác anh chị và các bạn cũng nhớ khuấy kỹ bột. Sau khi cho bột vào chảo để bánh được mỏng thì mình chỉ cần đếm từ 1 tới 3 là lập tức đổ hết phần bột thừa ra ngoài, đậy giấy nến lại. Vì mình tráng bột rất là mỏng nên mình chỉ cần nấu ở lửa vừa khoảng 30 giây là bánh chín. Để lấy bánh được dễ dàng hơn thì Hana sử dụng một cái sửng, sau đó bọc giấy bạc lên và quét dầu ăn chống dính. Sau 30 giây, mình sẽ dỡ phần giấy nến này ra và lấy bánh ra một cách rất là dễ dàng. Thêm một điều nữa, trước khi cho bột vào chảo, cô bác anh chị và các bạn nhớ nhấc chảo ra khỏi bếp. Vì nếu mà mình để chảo trên bếp, phần hơi nóng của lửa sẽ làm phần bánh rỗ mặt và bánh bị khô không được đẹp. Và trước khi làm cái thứ hai thì cô bác anh chị và các bạn cũng nhớ dùng khăn giấy để lau phần bột thừa trên chảo. Mình cứ tiếp tục làm như vậy cho hết phần bột còn lại. Và đây là thành phẩm bánh cuốn của Hana. Bột bánh rất là mềm và dai. Mình tráng kiểu này thì rất là mỏng, mặt bánh thì mướt mượt giống như mình tráng hơi. Tùy theo khẩu vị nhà cô bác anh chị và các bạn, ăn nhân nhiều hay ít thì mình cho nha. Hana thích rải nhân đều lên bánh, mình làm như vậy thì bánh nhìn sẽ đẹp hơn. Mỗi một lớp bánh khi xếp lên khay, mình sẽ quét một ít dầu ăn để chống dính, đồng thời làm cho bánh được bóng đẹp hơn. Vậy là Hana vừa chia sẻ với cô bác anh chị và các bạn thêm một công thức làm bánh cuốn tráng chảo mềm ngon như bánh cuốn tráng hơi và phần nhân rất là thơm ngon. Bánh cuốn này mình có thể ăn kèm với bánh tôm. Bánh tôm này lần tới Hana sẽ chia sẻ cách làm. Mình không cần phải pha thêm nhiều bột, chỉ cần một loại bột mà bánh rất là giòn và xốp để nguội không bị cứng. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Hana kính chúc cô bác anh chị và các bạn cuối tuần vui vẻ bên người thân và gia đình của mình. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Ba tuần sau.